Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mỗi người trong chúng ta đều yêu thích các loại hình du lịch khác nhau. Có người thích kiểu nghỉ dưỡng ở những resort sang trọng, có người lại dành thời gian tham quan các công trình kiến trúc cổ kính, cũng có người đam mê xây dựng mạo hiểm bởi những trải nghiệm khó tả. Thế nhưng dù bạn có can đảm thế nào đi nữa, thậm chí có người cho bạn 1 tỷ, chắc chắn bạn cũng sẽ không dám đặt chân đến 20 điểm du lịch nguy hiểm nhất mà thế giới hôm nay sẽ đưa bạn cùng khám phá trong video này. Nấc thang lên thiên đường. Được gọi với cái tên vô cùng mỹ miều là nấc thang lên thiên đường. Nhưng với nhiều người, nó giống như nấc thang xuống địa ngục thì đúng hơn. Bởi chỉ cần sơ sẩy 1 tí là coi như bạn sẽ phải đang xuất khỏi trái đất. Bậc thang bắc ngang bầu trời này là một chiếc thang đơn giản được làm bằng sắt dài 40 m, nối 2 vách núi treo leo ở Cross Donegal, Áo. Chỉ mới nhìn thấy chiếc thang này thôi đã hoa mắt, tim đập, chân run. Liệu bạn có can đảm để bước lên thiên đàng hay không? Chơi xích đu ở núi Fuji, Trung Quốc. Xích đu là trò chơi yêu thích của cả trẻ em hay người lớn và nó đã được Trung Quốc nâng lên một tầm mới. Bạn đã nghe nói đến xích đu ở núi Fuji. Chiếc xích đu này giữ kỷ lục có độ cao nhất thế giới với hơn 300 m và tất nhiên nó không dành cho người yếu tim. Nếu bạn sợ độ cao thì thử chơi ở cấp độ level 1. Còn nếu xích đu Fuji chưa đủ đô thì bạn hãy thử xích đu tử thần nằm trong công viên địa chất Longan ở Trùng Khánh. Chiếc xích đu này nằm tựa vào vách đá ở độ cao hơn 700 m với dây cáp dài hơn 100 m. Nó sẽ đưa bạn bay vào không trung, nhìn xuống vực sâu hun hút với tốc độ có thể lên đến 130 km/h. Ngủ vách đá. Tại khu cắm trại The Lake gần thành phố St. David, Pembrokeshire, Anh, có một dịch vụ du lịch có 102, đó là ngủ ở vách đá. Đúng như tên gọi của nó, bạn sẽ chẳng có giường nệm gì đâu, mà chỉ có thể ngả lưng trên một dàn treo mỏng manh. Trên vách đá dựng đứng cao gần 61 m và cảm giác lúc nào bạn cũng có thể rơi xuống vực. Hẳn như bạn sẽ lắc đầu say no với loại hình dịch vụ này. Tuy nhiên, nếu can đảm thử, bạn phải chi ít nhất 11 triệu đồng để được trải nghiệm bữa sáng nguy hiểm nhất thế giới. Tắm ở hồ nước Conchos, Bồ Đào Nha. Nằm trong khuôn viên vườn quốc gia Serra Estrela, miền trung Bồ Đào Nha, hồ nước Covao dos Conchos hấp dẫn du khách nhờ vẻ ngoài độc đáo, khi mà xung quanh là những hồ nước tràn đầy và liên tục chảy vào Covao dos Conchos. Thế nhưng nó tựa như một cái hố không đáy, bao nhiêu nước tràn vào cũng không thể lấp đầy. Và bạn cứ tưởng tượng, chẳng may đang tắm mà lọt vào trong hố thì không biết chúng ta sẽ đi về đâu. Hồ bơi của quỷ ở Zambia. Devil Pool là hồ nước sâu tự nhiên trên đỉnh tháp Victoria ở Zambia. Nó được tạo ra bởi sự xói mòn hàng ngàn năm. Devil Pool luôn có sức hút đặc biệt đối với du khách bởi không gì gây đau tim bằng thử thách bơi lội giữa ranh giới mong manh là một gò đá tự nhiên giữa thác cao và vực thẳm. Do có địa hình khá nguy hiểm nên mỗi năm Devil Pool vẫn cướp đi mạng sống của không ít người. Bạn nào có đủ tự tin mình sẽ tắm được trong hồ bơi của quỷ? Hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé! Chiếc lồng tự thân ở Australia. Hãy cho mình biết là các bạn có sợ cá sấu hay không? Nếu sợ thì chắc rằng bạn không thể nào trải nghiệm chiếc lồng tự thân ở khu du lịch nổi tiếng thuộc Crocosaurus, khu Australia. Tại đây, bạn sẽ được đối mặt với những con cá sấu nước mặn khổng lồ, có chiều dài lên đến 5 m, bằng cách đứng trong một chiếc lồng và được thả xuống nước. Dù chiếc lồng được làm bằng chất liệu rất an toàn, nhưng cảm giác đối mặt với bộ hàm cực khủng của con cá sấu chẳng khác gì bạn đang đứng trước tử thần, đúng không nào?
Dubai Skyscraper. Một đường trường nằm ở Skyview, Dubai. Bên trong tòa tháp đôi của khách sạn Utrecht Skyview trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người, nhất là những ai yếu tim. Theo đó, đường trường được thiết kế từ tầng 53 trượt xuống tầng 52, dài khoảng 42 m và nó cách mặt đất 220 m. Mảng trường này hoàn toàn trong suốt, có tầm nhìn xuống thành phố Dubai, nên dễ làm bạn có cảm giác như mình đang rơi tự do. Skyby. Tại Trung Quốc, có một địa điểm du lịch với trò chơi mạo hiểm đi xe đạp trên không. Mà chắc có cho tiền tỷ, bạn cũng sẽ không dám đi. Bởi bạn phải ngồi trên một chiếc xe đạp, được treo trên một sợi cáp ở độ cao 300 m. Những khoảnh khắc rung lắc của chiếc xe hẳn sẽ làm bạn hồn bay phách tán. Nếu không kham nổi trò này ở Trung Quốc, bạn có thể đến công viên Chocolate Hills Adventure ở Bohol, Philippines. Ở đây bạn có thể trượt dài bằng xe đạp cách mặt đất gần 50 m. Chip Bridge ở Thụy Sĩ. Cây cầu treo Chip bắc qua dòng sông Banh cùng tên ở Thụy Sĩ được xây dựng ở độ cao 100 m và dài 170 m. Đây là một trong những cây cầu treo dài nhất và nguy hiểm nhất tại châu Âu. Cây cầu ban đầu được làm từ dây thừng vào năm 2004, nhưng sau đó được nâng cấp để đảm bảo an toàn. Từ trên cầu có thể thấy bên dưới là vực sâu hun hút. Chính vì vậy, việc vượt qua nó là một thử thách rất lớn đối với những người sợ độ cao. Bàn tay Phật, Trung Quốc. Để có được tấm ảnh đẹp nhiều like, không ít người đã cố gắng vượt qua nỗi sợ để bước lên bàn tay Phật trong khu du lịch ở Hồ Bắc, Trung Quốc. Tuy nhiên, đó cũng là một trải nghiệm không mấy dễ dàng. Cầu được thiết kế ở bậc thang ở giữa, không lan can cho bạn trải nghiệm cảm giác thót tim khi leo lên lòng bàn tay. Mặc dù bên dưới được trang bị lưới an toàn, nhưng do nằm treo leo nên rất nhiều người không dám thử. Có bạn nào đã check-in địa điểm này? Hãy cho mọi người biết cảm giác nhé! Flying Kiss. Nếu bàn tay Phật chưa đủ cảm giác, thì thử đến với Flying Kiss để xem bạn có can đảm đến mức nào. Công trình Flying Kiss tọa lạc trên núi Bạch Mã thuộc Vũ Long, Trùng Khánh, Trung Quốc, bao gồm hai bức tường mô phỏng cho một cặp nam nữ tiến lại gần nhau. Với tổng chiều cao bức tường khoảng 55 m, nằm trên rìa một vách đá cao hơn 1.000 m so với mực nước biển. Flying Kiss mang đến cảm giác lãng mạn, lẫn phiêu lưu. Nhưng chắc chắn trò chơi này không dành cho người sợ độ cao. Và thực tế, có không ít người chỉ dám đứng ngắm từ xa. The Chill, Chicago. 360 Chicago là một tầng quan sát trên tầng 90 của tòa nhà John Hancock. Cửa sổ tầng này được thiết kế rất đặc biệt khi có thể chuyển động một góc nghiêng 30 độ ra phía ngoài mặt tòa nhà. Phần cửa sổ để bạn đứng trải nghiệm gồm 8 ô cửa nhỏ, được lắp đặt bằng các lớp kính chắc chắn. Khi bạn sẵn sàng, hệ thống được khởi động, giúp bạn có thể ngắm nhìn toàn bộ khung cảnh thành phố từ trên cao. Mặc dù tầm nhìn khá lý tưởng, nhưng với độ nghiêng của nó có thể gây chóng mặt và cảm giác lạnh gáy khi trải nghiệm. Liệu bạn dám thử hay không? Chợ xe lửa, Thái Lan. Họp chợ trên đường ray xe lửa nghe có vẻ khó tin và đầy nguy hiểm. Nhưng chính vì điều này giúp chợ đường sắt Mác Long nổi tiếng không chỉ ở Thái Lan mà cả thế giới. Tuy nhiên không phải ai cũng dám mua sắm ở khu chợ này. Chợ có mọi thứ mà bạn cần. Sự khác biệt chính là cái đường ray xe lửa chạy thẳng ngay giữa chợ. Mỗi lần xe lửa đi qua, các tiểu thương đều phải nhanh chóng dọn dẹp quầy hàng của mình. Dẹp không kịp thì cứ để cho xe chạy qua luôn. Mặc dù khá độc lạ, nhưng khu chợ này lại là một thử thách với những ai nhát gan. Vì nếu tránh xe lửa không kịp thì coi như một đi không trở lại.
nấc thang thiên đường ở Hoa Sơn, Trung Quốc. Không biết có lên thiên đường thật không? Chứ khi nhìn vào con đường thì ai cũng rùng mình, bởi cái cảm giác gần như không thể hồi sinh nếu sai lầm xảy ra. Đây là con đường để bạn chinh phục đỉnh Hoa Sơn với 4.000 bậc thang, tương đương 6 km. Ngoài các bậc thang treo leo bằng đá, đáng sợ nhất chính là hệ thống đường ván gỗ, được ghim trực tiếp vào vách đá ở lưng chừng ngọn núi. Không có bất kỳ hàng rào bảo vệ nào, trong khi ngay bên dưới là vực thẳm. Mặc dù con đường mòn dẫn lên đỉnh núi cực kỳ treo leo, nguy hiểm, nhưng phong cảnh tuyệt đẹp ở đỉnh núi lại là một phần thưởng hấp dẫn. Nên mỗi ngày vẫn có lượng lớn người tới đây để chinh phục nỗi sợ và ngắm nhìn thiên nhiên. Sorry. Máy phóng Nevis Catapult. Nếu bạn nghĩ rằng nhảy bungee chưa đủ thú vị, thì The Nevis Catapult, trò chơi phóng người ở Queenstown, New Zealand, chắc chắn là sự lựa chọn hoàn hảo, khiến bạn phải thực sự thót tim. Không giống với bungee với dây cáp chắc chắn, được thả từ trên xuống. Ở trò này, đầu tiên, bạn sẽ được đứng ở vị trí chờ của chiếc máy bắn người khổng lồ lơ lửng trên dây cáp, ở độ cao 130m so với thung lũng Nevis. Sau đó bạn được bắn ra khoảng không phía trước, với tốc độ 100 km/h chỉ trong 1,5 giây. Chiếc máy sẽ đưa bạn lao vút, kèm theo một cú rơi lộn nhào có thể rớt cả tim. Vì vậy, nếu bạn là người có một trái tim mong manh, dễ vỡ, thì thôi đứng nhìn người ta chơi cho nó chắc. Trượt ván ở Park City. Ngoài trượt tuyết, thì môn trượt ván ở Park City cũng nằm trong danh sách những địa điểm du lịch khó nhằn với những ai không mấy can đảm. Bạn đã bao giờ trải nghiệm cảm giác thả dốc ở độ cao hàng trăm mét? Ván trượt được đặt vào hai rãnh trượt được thiết kế đặc biệt, giúp bạn lao đi với tốc độ bàn thờ, và chỉ cần phạm một lỗi nhỏ thôi có thể khiến bạn rơi ra khỏi đường trượt và không thấy ngày mai. Bao nhiêu bạn dám thử trò này? Hãy comment trong phần bình luận nhé! Great White Shark Diving. Nhắc đến cá mập trắng, không ít người phải rùng mình bởi nụ cười đáng sợ và đầy chết chóc. Ai cũng biết cái kết khi đối mặt với cá mập trắng là đến cái xương nhiều khi chúng ta cũng không còn. Vậy nên, rất nhiều người không bao giờ dám tham gia thử thách lại ngắm cá mập trắng ở đảo Guadalupe, Mexico, nơi được mệnh danh là thánh địa của loài cá mập trắng khổng lồ. Để trải nghiệm địa điểm du lịch này, bạn sẽ phải đứng trong một chiếc lồng bảo hộ và được hạ xuống dưới mặt nước biển. Ở đây bạn có thể gặp trực tiếp cá mập trắng, giao lưu selfie các kiểu với chúng. Tuy nhiên, nếu liều lĩnh khi thò tay hoặc nhoài người ra khỏi lồng, thì rất có khả năng bạn sẽ trở thành thức ăn cho chúng. Đi bộ trên núi đá Trung Quốc. Với địa hình tự nhiên đa dạng, Trung Quốc sở hữu rất nhiều danh lam thắng cảnh tuyệt đẹp gắn liền với hệ thống núi đá. Cũng chính vì vậy mà nơi đây tồn tại rất nhiều con đường đi bộ có thể khiến bạn lùi bước. Đi trên núi đá không có lấy bậc thang, tay vịn hay bất kỳ đồ bảo hộ nào, đôi khi chỉ có một sợi dây mỏng manh, càng khiến cho lối đi trở nên nguy hiểm mà dám chắc có trả tiền tỷ, bạn cũng không dám trải nghiệm. Công viên Elephant Kingdom. Công viên Elephant Kingdom ở tỉnh Chonburi, Thái Lan có một trò chơi không biết là các bạn có dám tham gia hay không. Chứ nhiều người đã lắc đầu khi nghĩ đến việc chẳng may bất cẩn lại là mồi cho cá sấu. Cụ thể thì ngay giữa hồ nuôi hơn 4.000 con cá sấu. Người ta là một cái thuyền rất đơn sơ để du khách đứng trên đó chơi trò câu cá sấu. Cảnh tượng bị vây quanh bởi hàng trăm con cá sấu dài tới 3 mét, không khỏi khiến người chứng kiến rùng mình. Lái xe đường xuyên núi, tỉnh Sơn Tây. Trước đây nếu muốn đến với ngôi làng Saint Long, bạn phải đi vòng qua 8 thị trấn khác nhau. Nhưng nay bạn hoàn toàn có thể lái ô tô đi với điều kiện tay lái của bạn đủ cứng trước sự đe dọa của vực thẳm bên cạnh. Được biết, để đưa ngôi làng của mình kết nối với thế giới bên ngoài, người dân Saint Long đã phải đào xuyên núi đá chỉ với những công cụ thô sơ như búa và đục. Con đường tuy chỉ dài 1.526 m, nhưng họ đã phải mất 15 năm để hoàn thành. Xem video, bạn cảm thấy có dám đi đến địa điểm nào thì comment cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!